Phơm cá lóc thì ai cũng thích cả, nhưng mà cái size nó rất là quan trọng nha mọi người. Một con cá size nhỏ khi mà mọi người mang ra ngoài trời phơm á thì cái sức đề kháng của nó không thể nào bằng một con size to được. Khuyến khích các anh em mà phơm ở ngoài trời á thì phơm những con size to một tí nha, để hạn chế tình trạng đóng học phí giống như mình á. Phơm cá thì tầm size 8 đến 10, còn ai chắc hơn xí nữa tầm size 11, 12 trở lên mình cứ mang ra ngoài trời phơm là tốt nhất nha mọi người ơi. Đây cũng chỉ là ý kiến riêng của mình thôi, mọi người muốn phơm thì cứ phơm thôi nha, không sao. Ngoài ra khi phơm á thì mọi người cũng nên chọn cho mình một loại cám nhất định để xen kẽ với lại mùi tươi, chứ nếu mà full mùi tươi không á, nhiều khi con cá của mình nó cũng không có đủ chất đó mọi người. Đây là ý kiến cá nhân của mình á, còn mọi người thì sao? Comment cho mình biết với nha.